Mến chào các bạn. Thẳng thắn nha, không chỉ riêng mình mà bạn cũng rất khao khát có được siêu năng lực biết trước mọi người sẽ làm gì, đọc suy nghĩ và tâm trí của người khác phải không nào? Thử tưởng tượng là nếu bộ não giúp bạn có thể làm chủ khả năng siêu phàm ấy, hẳn là bạn sẽ dễ dàng thành công trong cuộc sống, muốn gì cũng sẽ có cách để làm được. Để mình báo cho bạn một tin mừng, với sự phát triển của khoa học cùng nhiều công trình nghiên cứu chuyên sâu, cuối cùng chúng ta có thể tới rất là gần với cái ngưỡng sở hữu được khả năng đặc biệt ấy. Ok, và đây là lý do tại sao mình lại nói điều này. Năm 1996, trong khi khảo sát não bộ của khỉ, 3 nhà khoa học đã tình cờ phát hiện ra một cụm tế bào thần kinh ở vỏ não của con vật chịu trách nhiệm cho phản ứng với các kế hoạch hành vi. Ngạc nhiên hơn, bộ phận này không chỉ hoạt động khi con khỉ làm cái việc gì đó, mà còn hoạt động ngay cả khi nó nhìn thấy một cử chỉ dù là nhỏ nhất của một con khỉ khác. Chính bởi khả năng phản ứng đặc biệt khi bị kích thích bởi hành động của cá thể khác, các chuyên gia đã đặt tên cho cụm tế bào thần kinh ấy là neuron gương. Sau đó các neuron gương cũng đã chứng minh là tồn tại ở con người. Các nhà khoa học thậm chí còn khẳng định rằng neuron dạng này sở hữu khả năng phản ứng tốt với cảm giác, hành vi, cảm xúc. Các nhà thần kinh học thuộc Đại học California cho rằng neuron gương cho thấy cách mà chúng ta giả vờ đóng vai người khác. Nói cách khác, với neuron gương, chúng ta đơn giản là đọc được tâm trí người khác. Từ sự phát hiện của neuron gương, các chuyên gia bắt đầu hình thành hai hệ lý thuyết với mong muốn lĩnh hội được khả năng đọc tâm trí người khác. Đó là lý thuyết và lý thuyết mô phỏng. Bạn không nghe lầm đâu, có lý thuyết tên là lý thuyết, hơi xàm xàm ha. Nói chung là cái lý thuyết này nó mô tả khả năng cảm nhận tâm trí người khác của chúng ta hình thành trong quá trình học tập và phát triển. Não sẽ thu thập dữ liệu từ những hành vi, cử chỉ và phản ứng thông thường của người khác, sau đó giúp chúng ta dự đoán cảm xúc của người đó trong tương lai khi những việc tương tự lặp lại. Trong khi đó, lý thuyết mô phỏng khẳng định khả năng đó là sự tiên đoán tự nhiên. Khi giao tiếp, não đã tái tạo lại hình ảnh của người đối diện trong não, mô phỏng mọi hoạt động, cảm xúc của họ trong đầu ta. Đó là lý do mà chúng ta có sự cảm thông với những người xung quanh. Đơn giản là vì não bộ hình như đã biết trước được họ sẽ như thế và tái tạo cảm xúc tương tự trong đầu ta. Dù vậy, khoa học vẫn chỉ dừng ở mức tiếp cận với khả năng ẩn giấu này của con người. Điều quan trọng là chúng ta sẽ đi vào những cái phương pháp đọc vị người khác được tiến sĩ David Lieberman đề cập trong cuốn Đọc vị bất kỳ ai, tài liệu được FBI, CIA và các nhà quản lý trong hơn 400 công ty Mỹ sử dụng. Phương pháp đầu tiên có tên là sự kiện mâu thuẫn. Phương pháp này cho rằng nếu nghi ngờ ai là kẻ dối trá, hãy kể với họ những gì mà bạn biết về hành động dối trá, rồi thêm thắt một vài chi tiết mà bạn chắc chắn người đó có thể biết là sai. Chẳng hạn như là nếu muốn biết một đứa trẻ có ăn vụng bánh ngọt trong tủ lạnh hay không, chỉ cần hỏi nó rằng có phải nó đã ăn vụng kẹo trong tủ lạnh không. Bạn thừa biết trong tủ không có kẹo, và nếu đứa trẻ bám vào chi tiết cái kẹo và trả lời rằng làm gì có kẹo trong tủ chứ, thì bạn có lý do để nghi ngờ rồi đó. Đơn giản là vì thông thường kẻ gian dối có xu hướng đánh lạc hướng người khác bằng cách bám vào các chi tiết vô lý mà hắn đã biết trước đó. Phương pháp thứ hai là lời khuyên. Khi nghi ngờ ai đó, hãy hỏi lời khuyên của họ về vấn đề mà bạn đang nghi ngờ. Nếu người đó tự nhiên, vui vẻ bàn luận về câu chuyện, có lẽ bạn đã nhầm. Nhưng người đó cố ý che giấu thì khác, họ sẽ có những biểu hiện lạ. Nếu bị hỏi trúng tim đen và chỉ tinh ý một chút, bạn sẽ bắt thóp được điều ấy. Ví dụ cho bạn dễ hình dung ha, một giám đốc bệnh viện nghi ngờ một bác sĩ uống rượu trong giờ làm việc. Bà ta có thể hỏi: bác sĩ nam này, tôi muốn xin anh lời khuyên, đồng nghiệp của tôi tại một bệnh viện nghi ngờ bác sĩ dưới quyền uống rượu trong giờ làm. Anh có lời khuyên nào có thể để cô ấy biết được sự thật mà không làm mất lòng người bác sĩ đó không? Theo bạn, bác sĩ nam sẽ phản ứng và trả lời thế nào? Dĩ nhiên là nếu anh ta có uống rượu thì sẽ chột dạ và cấp trên sẽ nhanh chóng nhận ra mà, phải không? Phương pháp thứ ba được gọi là gây chú ý. Có thể hình dung cách này qua một ví dụ kinh điển. Giám đốc nhân sự nghi ngờ nhân viên của mình có ý định rời khỏi công ty và đem theo danh sách khách hàng để cấu kết với công ty đối thủ là ông A. Người giám đốc nhẹ nhàng bảo nhân viên ngồi xuống và bắt đầu đưa ra 3 tập tài liệu được đánh dấu: ông A, ông B và ông C. Nếu người nhân viên thực sự đã lên kế hoạch để gặp ông A thì ánh mắt người này sẽ dừng ở tập hồ sơ của ông A lâu hơn. Sau đó có thể anh ta sẽ cố gắng di chuyển ánh nhìn sang những tập hồ sơ khác nhưng có phần gượng gạo và máy móc. Một cách thức khác cũng được ứng dụng phổ biến, đó là lợi dụng đặc điểm người gian dối luôn cố tỏ ra mình trong sạch. Đối với vấn đề chỉ có một cách giải quyết duy nhất mà ai cũng biết thì hãy hỏi đối tượng khả nghi xem họ làm thế nào đối với điều đó. Phần lớn kẻ dối trá sẽ tìm cách trả lời một cách long vòng và không mấy hiệu quả. Để mình đưa ra ví dụ, anh Nam đi khám sức khỏe định kỳ và nhận được kết quả là anh ta đã dương tính với Covid-19. Sau khi nhớ lại về những người mình đã gặp gỡ gần đây thì anh ta tin rằng chỉ có 2 người là Trung hoặc là Mai có thể truyền bệnh cho anh ta. Sẽ chẳng đi đến đâu nếu nói thẳng cho 2 người rằng họ có biết là đã truyền Covid cho anh ta hay không, vì chắc chắn cả hai sẽ kịch liệt chối bỏ. Vậy để áp dụng thủ thuật trên, Nam đã làm gì? Anh ta đã gọi cho cả 2 người và thông báo rằng anh ta đã bị nhiễm Covid. Phản ứng của 2 người đã giúp anh ta hiểu ra vấn đề. Trung thì giãy nảy nói: này, đừng có nhìn tôi như thế, tôi không lây bệnh cho anh đâu, tôi hoàn toàn không mắc bệnh đó. Còn đối với Mai thì cô phản ứng như sau: cái gì? Anh nhiễm bệnh đó bao nhiêu lâu rồi? Không phải là anh đã truyền bệnh đó cho tôi đấy chứ? Không thể tin được. Vậy theo bạn, ai là người đã lây bệnh cho Nam? Nếu bạn nghĩ là Trung thì bạn đã đúng. Người bị nghi ngờ nhầm sẽ dễ dàng nổi giận vì cho rằng mình bị xúc phạm, còn người thực sự mắc lỗi sẽ mặc định cho mình trạng thái phòng bị. Đó là lý do tại sao khi vừa nghe Nam thông báo thì Trung đã lập tức bảo vệ bản thân.
Phương pháp thứ 5 có tên là biểu lộ. Nó được đề xuất dựa trên căn cứ khoa học rằng con người có xu hướng loại bỏ mối liên hệ tới việc mình đang che giấu, mà không hề biết những hành động nhằm mục đích ấy chỉ khiến cho họ thêm bị nghi ngờ. Chẳng hạn là khi nghi ngờ người thân mình lén hút thuốc, hãy giả vờ đọc báo và nói trước mặt của người ấy một cách tình cờ. Thì ra khi nghiện thuốc lá, người ta ít uống nước lắm. Nếu bỗng từ hôm đó, người nghe thường xuyên cố ý uống nước trước mặt bạn, thì có lẽ bạn có thể khẳng định chắc chắn nghi ngờ của mình rồi đấy. Phương pháp cuối cùng mà David đề cập trong cuốn sách của mình, đó là tự tin và áp lực. Thông thường một người không giấu giếm hay là làm điều gì sai trái sẽ rất thoải mái, tự tin trong bất cứ hành động nhỏ nhất nào. Thế nhưng, một người gian dối và sợ người khác phát hiện việc làm của mình thì luôn chịu áp lực cực lớn. Các chuyên gia chứng minh rằng khi thiếu tự tin, con người chú ý tới bản thân mình, ngay cả với những việc đơn giản như là rót nước, kéo ghế ngồi, những ánh mắt nhìn chăm chú, lấm lét liên tục, hành động chậm, cẩn trọng quá mức cần thiết. Đó chính là lời tố giác cho hành vi sai trái của người khác nếu bạn tin mắt để ý. Thật ra khả năng đọc suy nghĩ của người khác sẽ giúp chúng ta chủ động hơn trong cuộc sống, tự tin ứng phó và xử lý với mọi tình huống bất ngờ. Tuy nhiên, nếu sử dụng bí kíp quá nhiều sẽ biến bạn trở thành một người luôn sống trong sự hoài nghi về người khác. Hãy học cách tin tưởng, vui vẻ và hạnh phúc. Đó mới là cái đích phấn đấu thực sự của cuộc sống này. Nếu bạn tin vào luật hấp dẫn thì những gì tốt đẹp sẽ đến với những người biết hấp dẫn sự tốt đẹp, còn người gian dối thì chắc chắn sẽ gặp người dối gian. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.